có con gà bắt trên rừng về, nó lạ chắc nó không về ăn, rồi người cứ cho đây ăn cùng đàn, đóng cửa mình phải làm việc khác rồi. Đây cho lửa vào, mình lên đào cái cây trên kia có hoa ngọ, mình đào củ nó sôi rồi đấy. Cây này chả biết cây gì có hoa đẹp đấy. Thôi mình cứ đào về rừng ở trước sân cho đẹp, thơm.
héo nhanh thế nhỉ, vừa dòng xuống đã bắt héo. Cái tí mình đi lấy cây về đã xong là lấy nước tưới vào.
có con gì mới á. Rồi mình cứ đằng cái đây đã. Uống hết cốc nước để dọn ào đó. Xung quanh nhiều cỏ lắm rồi.
Ở chỗ này hôm nọ mình làm cùng với anh kia, bây giờ như kiểu sắp xong rồi hay sao ấy, thôi mình cứ đi vào xem xong là anh còn dùng người không, mình làm vài buổi đây nữa. Em chào chị ạ. À, chào anh. Chị ơi, cho em hỏi chỗ này giờ mấy anh em làm nghỉ hết rồi ạ? Đấy công nhân nay không làm nữa. Công nhân ở đây đi sang công trình bên kia hết rồi, đây đang chờ vật liệu để đổ mái thôi. Có việc gì không anh? Nhìn anh quen quen, anh có phải Gia Lâm không nhỉ? Đúng rồi ạ. Thế chị quản lý công trình à? Tôi là giám đốc quản lý công trình này. Vâng. Đến đây để tìm việc làm à? Vâng, tôi đến đây để xin việc làm. Hôm nọ tôi cũng vào đây là với anh tổ trưởng kia làm được một ngày rồi. Để xem là hôm nay còn công việc ấy thì tôi lại đến đây xin làm vài buổi nữa. Vâng, thì bây giờ cũng hết việc rồi, như thế nào, còn việc thì em sẽ gọi anh sau. Bây giờ nếu mà anh muốn làm thì công trình của em bên cơ xa lắm thì cũng chưa làm được. Vâng. Vâng, thế công trình của chị ở xa lắm à? Nếu mà ở xa quá thì hôm nào chỗ này có công việc ấy thì chị bảo tôi lại lên vào đây làm nhé. Thế hôm nay ở đây thì chỉ có chủ nhà dọn dẹp thôi. Khi nào chỗ này là có việc thì em sẽ gọi anh sau. Được, ok chị. Vậy thì hôm nào anh làm một buổi ở đây thì hôm nay em sẽ trả lại tiền công cho anh. Vâng. Anh cứ đi, hôm nào anh làm đây thì em gửi cho anh 200. Vâng, tôi xin nhé. Vâng, tôi cảm ơn. Thế hôm nay cô đi một mình à? Em đi cùng thư ký của em anh. À thế à? Tưởng cô đi một mình. Thế dạo này sức khỏe cô tốt không? Em cũng bình thường rồi anh ạ. Vâng. Thế anh đi bộ hay anh đi xe ấy? À, tôi đi bộ thôi ạ. Thế thì Vâng. anh để tí nữa thư ký của em quay lại rồi em đưa anh về. Thôi thì tôi ra kia có tí việc, tôi đi một mình thôi. Cô chờ thư ký xong là ở đây tí cô về sau nhé. Tôi về trước một tí. Tôi có công việc một chút nữa. Tôi chào cô nhé. Chào anh. Khi nào mình sắp xếp thời gian rồi mình sang nhà anh đấy rồi cảm ơn anh ấy sau.